Kính chào đại chúng, kính chúc đại chúng luôn thật nhiều năng lượng bình an và trái tim luôn tràn đầy tình yêu thương. Chúng ta cam kết với nhau rằng là chúng ta đang có mặt ở đây, đã tới đây rồi thì chỉ ở đây thôi, chứ không có ở nhà ha. Đừng có để tâm mình nó chạy về nhà hay là chạy về chỗ làm việc. Mình hiến tặng cho bản thân mình một ngày thật là trọn vẹn để được nuôi dưỡng trong năng lượng thư giãn, bình an. Dù là mình vẫn còn đang phải giải quyết một số khó khăn, nhưng mà mình cứ để yên nó ở đó đi. Mình quay về tu tập trước, quay về để nạp năng lượng, nuôi dưỡng tâm hồn. Rồi khi mình trở về thì mình sẽ giải quyết nó bằng một cái năng lượng mới, bằng một cái nhìn mới. Và vì vậy cho nên là mình quyết định ở đây 100%. Cũng sẽ có lúc tâm mình nó cũng chạy đi đó, nhưng mà mình nhờ đang ngồi cùng với đại chúng, nhờ nghe tiếng chuông, nhờ được nghe sự nhắc nhở của thầy, mà mình lại được nhắc nhở để đưa tâm trở về. Nhưng mà tốt nhất là mình vẫn thường tự kiểm tra tâm mình nó ở đâu rồi, có đề mục nào cho nó không. Đề mục là một đối tượng nào đó đang có mặt trong hiện tại. Và cái việc cơ bản nhất của một người hành thiền đó là có mặt trong hiện tại trước cái đã. Những cái bài tập gì trên thiền tập thì cũng đứng trên nền tảng đó mà phát triển. Nếu mình không có mặt trong hiện tại thì không có phát triển gì về công phu tu tập cả. Quý vị đi vào trong trung tâm này, quý vị thấy cây mận trước trường không? Trước trung tâm không? Cây mận đang ra trái. Đi vào thì nó nằm bên tay trái, gần cái chỗ nhà bảo vệ. Quý vị có thấy không? Vào đây mấy lần rồi mà chưa thấy, chắc là đi ban đêm. Tại vì các buổi nói chuyện của mình trong cái chuỗi này trước giờ là xảy ra vào buổi tối, cho nên là mình đã không thấy. Nhưng bữa nay là ban ngày, mình đi vào đây mình có quan sát là mình đang đi vào con đường nào không, xung quanh nó có cái gì không, có những cây đào, có những cây hoa mai, và nó có những cây mận. Một cây đào, cây mai là hoa giả, cây mận là một cái thực tại, nó rất là thiệt. Ngày xưa khi mà các vị thiền sinh đến gặp thiền sư Triệu Châu á, thiền sư Triệu Châu là thiền sư người Trung Hoa, hỏi thiền sư những cái câu hỏi rất là thao thức. Là thưa thiền sư, có niết bàn không? Phật tánh là gì? Thí dụ vậy. Thì thiền sư chỉ trả lời một câu rất là lạc quẻ, đó là cái tùng ngoài sân kìa. Thiền sư không có hiểu gì, thiền sinh không có hiểu thiền sư muốn nói cái gì. Và cũng cố gắng đi ra ngoài sân xem coi có cái tùng nào ngoài đó không. Và cũng thấy cái tùng đứng đó, nhưng mà có nghĩa gì đây? Và đứng ngắm với cái tùng một hồi, không nghiệm ra được gì cả, rồi bỏ về. Có những người nghe thiền sư nói cái tùng ngoài sân thì nghĩ thiền sư này chắc không có bình thường. Mình hỏi niết bàn, mình hỏi Phật tánh, mình hỏi những cái điều rất là cao siêu, mà bỗng dưng thiền sư nói cái tùng ở đây nghĩa là gì? Hoặc là thiền sư cũng là thiền sư Triệu Châu, rất là nổi tiếng với cái cụm từ là uống trà đi. Thiền sinh từ phương xa lặn lội tới, được học thiền với thiền sư, được thiền sư cho ngồi uống trà, và cũng đặt ra những câu hỏi rất là sâu sắc. Thí dụ như là sau khi chết mình sẽ đi về đâu? Bản ngã con người là gì? Tại sao chúng ta có mặt trong cuộc đời này? Hoặc là trí tuệ là gì chẳng hạn. Thì thiền sư kêu là drink your tea, uống trà đi. Dĩ nhiên là bạn phải có chén trà trên tay thì bạn mới có thể uống được, hoặc là chén trà trước mặt. Thiền sư trả lời sốc quá hả? Nếu mình là một người đang rất là muốn biết cái câu trả lời,
mà câu trả lời mình đã giả định trước là nó phải rất là sâu sắc. Nghe xong là mình sẽ thông suốt tất cả. Mình ấp ủ, mình mơ mộng, mình tin rằng là hôm nay mình gặp thiền sư thì chắc chắn thiền sư sẽ khai thị được mình, chỉ cho mình một cái thấy rất là lớn. Mà không ngờ Ngài trả lời một cái câu nó rất là tầm thường, nó rất là bình thường. Đó là uống trà đi. Thì nhiều khi thiền sinh lại bắt đầu suy nghĩ đây là có ý đồ gì, đây là một câu gợi ý gì, và bắt đầu là ngồi đó suy nghĩ tiếp. Nhưng mà thiền sư đâu có muốn mình suy nghĩ, thiền sư đâu có muốn mình tư duy cái gì nữa đâu. Một đống kiến thức trong đầu nó quá dư rồi. Cái mà mình đang thiếu ở đây không phải là một kiến thức nữa, không phải là một câu trả lời để mình thỏa mãn được. Mình biết nhiều lắm mà mình chưa làm được, phải không quý vị? Vậy thì thiền sư muốn mình làm liền, hành thiền ngay lập tức, mà không cần biết nhiều về lý thuyết của Phật học hay là lý thuyết của thiền. Hãy ngắm cây tùng trước sân mỗi khi bạn đi ngang qua đi. Mỗi sáng đi ngang qua có ngắm cây tùng không? Các vị thiền sinh tới đây không ngắm được cây mận thì có thể tha được. Còn nhân viên tuệ đức mỗi ngày qua đây mà không thấy cây mận, không thấy những chùm mận, không thấy có một thực tại như vậy thì đáng trách lắm. Chứ bạn thấy cái gì? Mỗi lần đi ngang qua cây mận, bạn thấy cái gì? Bạn thấy có những cái không thuộc về cây mận. Bạn thấy dự án, bạn thấy kế hoạch, bạn thấy những nỗi lo lắng. Thậm chí là bạn không thấy gì hiện ra trước mặt bạn cả. Dù là một người đi ngang qua, thậm chí là hỏi bạn một câu luôn, mà bạn vẫn không nghe. Nghe nửa câu, án chừng là người đó nói cái ý gì đó, chứ không nghe rõ ràng được. Tại sao? Bạn là một thực tại sinh động màu nhiệm mà. Bạn là một con người có cái tính linh thiêng, đó là biết mà, cảm thụ được mà. Tại sao cái chức năng đó đâu rồi? Nó không bật lên được. Tại sao đi ngang qua cây tùng mà không thấy cây tùng? Thấy cây tùng để làm gì? Thấy cây tùng để biết là bạn đang có mặt ở đó. Cây tùng chỉ là một cái cớ thôi. Cây tùng, cây mận, cây sồi, cây chuối gì cũng được. Miễn là bạn khi đi ngang qua một thực tại nào, khi nhìn một cái gì là bạn phải thấy. Nhiều khi chúng ta nhìn mà không thấy. Chúng ta thấy cái bên trong chúng ta thôi, chứ chúng ta không thấy cái bên ngoài. Chúng ta thấy những cái vọng động, chúng ta nghe những cái tiếng nói nó mách bảo ở trong đầu, rầm rì vậy. Phải nhìn cái này nè, phải nhớ tới cái kia nè, phải lo giải quyết cái nọ nè. Hoặc là thậm chí là đã nhìn thấy cây tùng rồi, đã nhìn thấy cây mận rồi, mà lại bị xóa mờ đi. Nhìn vậy thôi chứ còn biết đó là một cây tùng, nhưng mà không thấy rõ đường nét và chi tiết. Có thể cây tùng nó xanh hơn, cây tùng hôm nay có rất là nhiều xương, hoặc là cây tùng nó héo đi. Mận có rất là say trái, mận đang chín, có mùi thơm của hoa mận vào buổi sáng sớm. Biết là phải biết rõ như vậy đó, chứ không phải là biết một cách mờ ảo. Quý vị biết là bây giờ nó có cái hội chứng là bị mù màu đó. Có một lần đó tôi rủ một em thiền sinh ở tiểu bang Virginia. Em đó có đến học thiền với tôi, và tôi rủ em thôi bây giờ con chở thầy đi vào rừng ngắm lá vàng. Bây giờ là trong mùa lá rất là đẹp. Và hai thầy trò đi 1 giờ đồng hồ. Tôi chỉ nè, con thấy không, bên đây là lá màu nâu, nó có pha tím, bên đây lá vàng nhạt, vàng đậm. Ô thôi mình rất là mê trời. Những cái chiếc lá vàng đẹp thôi là đẹp. Thì tới khi mà hai thầy trò ngồi xuống uống trà, thì thầy hỏi bạn đó, chứ con cảm nhận cái lá vàng năm nay với lá vàng năm trước nó khác nhau như thế nào? Thì bạn nói con thấy cũng vậy à. Mình tưởng bạn này tu giỏi dữ vậy ta, mình thấy có sự khác biệt mà bạn thấy giống như nhau. Thì bạn nói là con thấy năm nào nó lá nó cũng màu lam hết. Tôi nói ủa, sao lá vàng mà màu lam con? Dạ tại con bị mù màu đó thầy, con nhìn cái màu gì nó cũng ra màu lam hết. Hoặc là màu nó hơi đen đen, nó hơi nâu nâu một chút. Và chúng ta vì thành bại, vì được mất, vì khen chê, vì có thêm một cái quyền lợi hưởng thụ nào đó, mà chúng ta
đã bỏ đi rất nhiều cơ hội để sống được với cái chất linh thiêng nhất của con người mình. Đó là nhìn cái gì là thấy cái đó. Mình nhìn người thương mình mà mình thấy mờ mờ ảo ảo. Mẹ đang làm quần quật trong nhà bếp mà chỉ thấy một cái bóng thôi. Còn tâm trí mình là trên chiếc điện thoại, trên cái laptop, trong những cái mối bận tâm về công việc, về một cái người yêu ở xa xôi nào đó, chứ đâu có thấy mẹ đâu. Mà mẹ là một thực tại rất là mầu nhiệm. Tại vì ngày mai mẹ sẽ bệnh, mẹ sẽ già, mẹ sẽ đi ra khỏi cuộc đời của mình, thì còn ở đâu mà nhìn nữa. Mình có một cơ hội rất là lớn là còn một con mắt rất là sáng, còn có thể nhìn thấy được, mà nhìn đúng cái màu nó đang hiện ra nữa. Nó là màu vàng thì thấy màu vàng, nó là màu đỏ mình thấy màu đỏ, nó là màu xanh mình thấy màu xanh. Mình còn khả năng đó mà mình tự làm cho mình mất đi khả năng đó, nhìn mà không thấy. Dĩ nhiên là đâu có ai muốn mình nhìn và không thấy, nhưng vì mình có quá nhiều cái mong cầu. Đời sống của mình nó quá lộn xộn và bề bộn, cho nên tâm thức mình là một cái đống rác, và nó chiếm lấy tâm thức mình bất cứ lúc nào. Mình nhìn là nhìn bằng những cái rác rến ở trong đầu, chứ đâu có nhìn bằng chính cái thực tại đó. Một bình hoa sen rất là đẹp, có thể nãy giờ mọi người chưa thấy bình hoa sen nữa, chỉ thấy thầy Minh Niệm thôi. Có thể mình thấy 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 hoa sen. Ủa đến làm chi vậy? Nhìn chung chung là được rồi. Dĩ nhiên không phải lúc nào cũng đề nghị quý vị biết một cách chi tiết và đường nét. Có những thứ chúng ta chỉ cần biết một cách tổng quát thôi. Nhưng mà nhiều khi cái gì mình cũng nhìn một cách tổng quát hết, thì nó đưa tới thái độ là sơ sài. Mà nhìn sơ sài một hồi thì trở thành vô tâm, hờ hững. Và khi mà mình rơi vào cái tình trạng là nhìn mà không thấy, thì cũng giống như là đang không nhìn. Mà khi mình nhìn mà mình không thấy thì đối tượng đó nó hiện lên đó. Đối tượng nó đang khó khăn, đối tượng đang rất là khổ. Mẹ đang rất là buồn mà tưởng là mẹ đang rất là vui. Sao tưởng gì kỳ cục vậy? Tại mình nhớ ngày hôm qua mẹ vui mà. Mình nhìn mẹ ngày hôm nay bằng con mắt của ngày hôm qua. Giá như mẹ cũng có tu thiền, mẹ nói con ơi, mẹ của ngày hôm nay chứ không phải là mẹ của ngày hôm qua. Ngày hôm nay mẹ không phải là ngày hôm qua. Ngày hôm nay mẹ có khó khăn hơn. Ngày hôm nay mẹ buồn. Ngày hôm qua là mẹ vui, ngày hôm qua là mẹ tươi, hoặc là ngược lại. Vậy thì con nên nhìn mẹ bằng con mắt của ngày hôm nay đi. Nhưng mà những người mà đang yêu quý vị, nhìn mọi thứ nó không có bình thường nữa. Nó cứ bay bay, nó cứ mơ mơ. Cái tâm tưởng nó bị bùng vỡ đó. Tâm tưởng bị bùng vỡ, cho nên nhìn mọi thứ nó không còn chính xác nữa. Phấn khích quá, háo hức quá. Tôi nhớ trong Tống Biệt Hành của Thâm Tâm có những câu rất là thích. Đưa người sao không đưa qua sông, sao nghe có sóng ở trong lòng. Nắng chiều không thấm không vàng vỏ, sao đầy hoàng hôn trong mắt trong. Tức là hình ảnh một người con gái đưa một chàng trai đi lên đường làm nghĩa vụ với non sông. Và ở trên con thuyền có rất nhiều các chiến sĩ đang chờ đợi. Thì người con gái này chỉ đưa chàng trai tới bờ thôi, chứ không có bước lên thuyền. Nhưng mà đưa người sao không đưa qua sông. Cái chữ sao này mình xét sao, mình chỉ xét là đưa người mà không đưa qua sông. Nhưng mà sao lại nghe có sóng ở trong lòng, thì đây chỉ là cách viết thôi. Đưa người sao không đưa qua sông, đưa người ta không đưa qua sông, sao nghe có sóng ở trong lòng. Sóng trong lòng là cái gì? Là có sự dao động, có sự phiền muộn. Nắng chiều không thấm không vàng vọt, sao đầy hoàng hôn trong mắt trong. Tức là buổi chiều rất là bình thường, nhưng bỗng dưng mình thấy cả một cái hoàng hôn nó chìm trong mắt mình. Thì Thâm Tâm chơi chữ là đầy hoàng hôn trong mắt trong. Tức là con mắt nó rất là trong veo. Của một thiếu nữ lúc mà chưa yêu đó, nó còn trong veo à.
Nó nhìn mọi thứ nó rất là chính xác. Nhưng mà một khi đã yêu rồi đó thì nhìn mọi thứ nó không còn chính xác nữa. Đầy nỗi buồn, đầy ly biệt, đầy thương đau. Cho nên là hoàng hôn nó đã nhuộm vào đôi mắt của người thiếu nữ đó rồi. Bây giờ người thiếu nữ nhìn cái gì cũng thấy nỗi buồn hết. Cho nên cụ Nguyễn Du mới nói là người buồn cảnh có vui đâu bao giờ. Vậy thì khi mà tâm trạng chúng ta buồn á, thì chúng ta dệt lên hết cái thế giới xung quanh chúng ta là buồn. Khi tâm trạng chúng ta vui thì chúng ta nhìn mọi thứ diễn ra đều rất là vui. Trong khi thế giới bên ngoài thực tại xảy ra là một cái gì đó rất là khác. Nó không phải như chúng ta đang nhìn. Mà quý vị biết đó, các nhà khoa học ở giữa thế kỷ thứ 19 đã từng nói rằng là, đã phát minh ra được rằng là thế giới mà chúng ta đang nhìn đó, nó chỉ đúng với trình độ chúng ta đang có thôi. Nó khác lắm. Mà trình độ chúng ta thì cũng lẫn quẩn ở trình độ con người. Cao hay thấp thì cũng ở cái mức xài được 10% tế bào của thần kinh thôi, phải không? Của não bộ thôi. Còn nếu mà mình xài được hơn 10% thì mình đã là phi thường rồi. Thì chắc là mình xài tới 100% thì mình mới thấy được cái thực tại này nó là cái gì. Còn là ít nhất, tôi nói ít nhất là nó phải trên 10%, 15, 20% gì đó, thì mới may ra, mới thấy được cái hoa sen này thật ra nó là cái gì. Chứ chưa chắc là hoa sen như chúng ta đang hiểu. Thầy Minh Niệm là một cái gì đó đúng với bản chất của thầy Minh Niệm, chứ không phải như là chúng ta đang biết. Mà kể cả thầy Minh Niệm nếu mà chưa giác ngộ trọn vẹn đó, thì thầy Minh Niệm nhìn về thầy Minh Niệm cũng chưa chính xác 100% như chính thầy Minh Niệm đang có. Đất trời vũ trụ cho cái gì ở trong này chưa khám phá hết được, chưa biết hết được. Mà thôi, để có thể hiểu được một cách tuyệt đối về mọi đối tượng thì nó đòi hỏi có một cái thấy lớn, một cái trí tuệ nào đó mới có thể tiếp xúc được. Chúng ta chỉ cần một cái nhìn tương đối như là thế giới con người đang nhìn, mà thế giới con người đang trong một cái nhìn chuẩn xác nhất, đúng đắn nhất. Đó là khi tâm chúng ta nó đang không bị phiền não khống chế, bình tĩnh, bình an, thư giãn, thoải mái, vui vẻ, hoan hỷ, thì chúng ta nhìn các đối tượng nó tương đối chính xác. Chính xác trong thế giới của tương đối. Chúng ta chưa nói tới thế giới của tuyệt đối. Ít ra là mình nhìn mẹ đang cần mẫn, đang lao tác, đang hy sinh cho chúng ta thấy cái đó. Chúng ta thấy nỗi buồn ở trên gương mặt, ở trong mắt của cha mình. Chúng ta thấy những nỗi lo lắng, bận tâm, sợ hãi của con mình. Nhìn như thực tại nó đang hiện ra. Muốn nhìn như thực tại nó đang hiện ra thì chúng ta phải tập nhìn bản thân chúng ta, chính chúng ta như nó đang hiện ra trước. Muốn nhìn các pháp chính xác như nó đang hiện ra thì phải nhìn chính mình như nó đang hiện ra. May mắn là chúng ta biết tới thiền tập. Thiền tập nguyên thủy, Vipassana, tứ niệm xứ. Thiền tập từ thời Đức Phật, được gìn giữ rất là kỹ lưỡng qua mấy mươi thế kỷ ở những nước như là Tích Lan, Miến Điện. Và mình được các vị thiền sư kiên trì giữ gìn và trao truyền lại cho chúng ta. Và nếu chúng ta không có nắm vững được những cái kỹ thuật hành thiền, những cái bí quyết hành thiền, thì chúng ta thực hành hoài và không có kết quả. Mà kết quả mong đợi của chúng ta là gì? Đó là bớt phiền não hay là hết phiền não, làm cho tâm trí chúng ta trở nên sáng suốt hơn. Và mỗi ngày mình đi về cái hướng trí tuệ. Mỗi ngày có thêm một chút ánh sáng ở bên trong. Mỗi ngày bớt đi một chút bóng tối.
Và khi mà mình tập những cái bài thiền tập cơ bản nhất đó, thì mình vẫn giữ một cái nguyên tắc bất di bất dịch, đó là để mọi thứ nó tự nhiên. Hồi nãy trong cái giờ ngồi thiền, quý vị có nghe tôi hướng dẫn là đừng có đụng vào hơi thở, đừng có nhúng mũi vào đó, đừng có cố gắng sửa chỉnh đó, để yên nó như vậy. Hơi thở nó có tiến trình của nó. Dù chúng ta có quay vào để nhìn nó hay không, dù chúng ta có thiền tập hay không, thì hơi thở nó vẫn cứ đi vào, đi ra theo cái tốc độ của riêng nó. Vậy thì khi mình thiền tập thì mình chỉ đứng đó, đứng qua một bên để mà nhìn vào nó, để mà chú ý vào nó, chuyên chú. Cái đó gọi là định tâm, định trên hơi thở. Chọn một điểm nào đó mà hơi thở chạm vào vành trong lỗ mũi chẳng hạn, hoặc là một điểm nào đó trên cái thành bụng, để chuyên chú vào điểm đó thôi. Mượn hơi thở để dừng lại sự suy nghĩ, gọi là định tâm. Liên tục và liên tục. Hoặc là niệm trên hơi thở, tức là quan sát tiến trình hơi thở đi vào, tiến trình hơi thở đi ra. Hơi thở đi vào nó như thế nào? Tức là bạn cần biết cái phẩm chất của từng hơi thở. Hơi thở đi ra như thế nào? Khi mà mình biết rõ cái phẩm chất của từng hơi thở đó, có nghĩa là cái tính biết mình nó cao, nó mạnh. Biết từng đường nét, biết từng chi tiết, biết nó dài hay là nó ngắn, biết nó mịn màng hay là hỗn hển. Nhưng mà biết cái phẩm chất của nó không quá quan trọng. Mà cái quan trọng đó là bạn đang xây dựng một khả năng biết liên tục. Biết nhưng mà không có nhúng mũi vào. Tức là hơi thở nó dài cũng được, hơi thở nó ngắn cũng được, hơi thở nó làm sao cũng được hết. Dĩ nhiên là bạn có cái muốn là hơi thở mình phải mịn màng, phải nhẹ nhàng, phải không? Dĩ nhiên là chúng ta ngồi thiền là muốn định tâm, phải không? Chúng ta muốn như vậy, nhưng chúng ta đừng có ép mình trở thành như vậy liền ngay lập tức. Có thể nó mất 3-4 phút nữa, nó mất 15 phút nữa nó mới đạt được cái trạng thái đó. Còn bây giờ mình ép á thì cũng được. Nếu mình ráng hồi, thay vì mình mất 10 phút mình mới định tâm, thì mình ép, mình cố gắng một hồi có thể nhanh hơn, 5 phút, 3 phút là đã định tâm. Nhưng mình mất đi một điều rất là lớn lao, đó là mình không biết rõ tình trạng của chính mình, không nhìn một cách rõ ràng, chính xác tình trạng của chính mình, và rơi vào tình trạng gọi là ép uổng trong sự tu tập. Thí dụ bạn đang nổi giận, thì với một người bình thường thì nổi giận, khi nổi giận thì họ sẽ tìm cái đối tượng nào mà họ nghĩ rằng chọc giận họ, làm cho cơn giận họ nổi dậy, làm cho họ tổn thương, đưa tới cho họ một cảm xúc xấu, cho nên họ sẽ tìm cách phản công, trả đũa. Nhưng mà đối với một người tu tập thì họ thay vì hướng ra bên ngoài thì họ quay vào bên trong. Nhưng mà quay vào bên trong thì cũng chưa an toàn lắm đâu. Khi quay vào bên trong, chúng ta có thể đi theo một trong hai cách sau đây. Cách thứ nhất đó là chúng ta sẽ đè nén cơn giận, tức là cố gắng làm cho mình đừng có giận, làm cho những người xung quanh đừng có phát hiện mình đang giận. Thậm chí chúng ta đè nén cơn giận tới mức rằng chúng ta nghĩ rằng mình đang không có giận. Tới cái mức như vậy luôn. Đây là một cái mức báo động rất là nguy hiểm. Rõ ràng là chúng ta không có giận, nhưng mà chúng ta hấp thụ nhiều cái kinh sách, nhiều triết lý, nhiều câu khai thị của những bậc thầy tâm linh đi trước, rằng cơn giận là không dễ thương, cơn giận là xấu xa, cơn giận là phiền não, và mình phải loại trừ phiền não. Cho nên ngay khi mình đang thấy có một thực tại đang diễn ra, rằng mình đang tự ái nè, mình đang tổn thương nè, mình đang bị cảm xúc điều khiển nè, mình cố gắng nghĩ mình không có cái đó, thì cái này gọi là tự kỷ, ám thị. Tức là bạn đang nhìn thấy rồi, bỗng dưng vì một lý do gì đó bạn lờ đi, hoặc là bạn che cái thấy của bạn lại. Không thấy, tôi không thấy cơn giận, tôi không có cơn giận. Nguy hiểm chưa? Nguy hiểm ở chỗ rằng là có một thứ nó vẫn tiếp tục ngấm ngầm chi phối bạn mà bạn không biết về nó. Đáng lẽ là bạn được thấy, bạn được biết, nhưng mà vì cái cách luyện tập của bạn nó sai, bạn dùng ý chí để đàn áp. Dĩ nhiên là trong cuộc sống
chúng ta xài ý chí cũng nhiều. Tại vì con người còn tham sân và si, con người còn đánh giá nhận xét, con người còn quý trọng về danh dự. Và nhất là người Đông phương chúng ta sống trong một cái nền văn hóa quá lâu là tốt thì khoe, xấu thì che. Và ông bà cha mẹ dạy chúng ta rằng là không được làm người xấu, phải luôn làm người tốt. Điều đó dĩ nhiên là đúng. Nhưng mà đáng lẽ ra chúng ta được chấp nhận là khi mà con chưa tốt, con vẫn còn xấu, thì con hãy chấp nhận điều đó. Tại vì trong con người chúng ta nó có con người tốt, nó có con người xấu mà. Có khi chúng ta giữ được con người tốt, nhưng mà đâu phải lúc nào cũng vậy. Vậy thì khi cái xấu nó bộc lộ ra thì chúng ta bị dán nhãn hiệu là một kẻ xấu. Mà cái người dán nhãn hiệu đó chính là cha mẹ chúng ta. Con không được là người xấu. Nhưng mà làm sao con giải quyết cái con người xấu con đây, khi mà nó quá mạnh, nó lấn át cái con người tốt, chứ con đâu có muốn đâu. Thì đáng lẽ ra văn hóa của chúng ta phải là con hãy học cách quan sát cái con người xấu đó, theo dõi tiến trình nó, để đừng cho nó bung ra lời nói và hành động. Con chỉ nên dùng ý chí để kìm hãm mình khi nó bung ra lời nói và hành động, để nó đừng tạo nghiệp xấu, để nó đừng làm tổn thương người khác, để nó đừng gây ra những đổ vỡ đáng tiếc. Thì lúc đó mình mới dùng cái ý chí mình can thiệp thôi. Còn khi nó còn trong ý tưởng đó thì khoan đàn áp, khoan cố gắng tưởng tượng mình là người tốt đã. Bạn chưa phải là thánh nhân đâu. Bạn chỉ đang trên đường đi về thánh nhân. Bạn không phải là Bồ Tát đâu. Bạn còn giận hờn người đó, bạn chưa tha thứ được người đó, thì bạn hãy ghi nhận như vậy. Nhưng mà bạn sẽ đi trên con đường tới cái chỗ tha thứ, tới cái chỗ chấp nhận. Vấn đề ở cái chỗ rằng bạn ghi nhận được cái gì trong tâm thức bạn, bạn thấy cái gì trong tâm thức bạn tại phút giây này. Điều này quyết định cho sự giải thoát, quyết định cho sự chuyển hóa phiền não. Nếu bạn ghi nhận sai, ghi nhận không chính xác, ghi nhận bằng sự tưởng tượng, bằng sự áp đặt, bạn dùng kiến thức, bạn dùng kinh nghiệm để áp đặt lên chính bạn ngay trong thực tại, thì muôn đời không bao giờ thay đổi được con người của bạn. Bạn chỉ giải quyết nhất thời cơn cảm xúc đó. Bạn có thể che đậy được, đàn áp được cơn giận trong giây phút đó, nhưng rồi bạn không thể làm được như vậy hoài mãi. Điều nguy hiểm là lúc nào bạn cũng nghĩ bạn không có cơn giận, bạn không có phiền não. Lúc nào bạn cũng nghĩ bạn rất là mạnh mẽ. Người Tây Phương họ có cái cách là lúc nào họ cũng nghĩ họ mạnh mẽ hết. Ngay cả khi họ thất bại thảm hại, họ tan nát, họ sắp ngã quỵ rồi, mà lúc nào họ cũng tự đọc câu thần chú là em strong, hoặc là em will be strong. Tức là tôi đang rất là mạnh mẽ, hoặc là tôi sẽ mạnh mẽ. Điều đó nó cũng tốt đó quý vị, gọi là suy nghĩ tích cực. Bây giờ nó có hẳn một cái môn học lập trình tư duy, để lúc nào nó cũng cài đặt vào nhận thức của bạn cái suy nghĩ tích cực. Điều đó là cần thiết, điều đó là hay. Kể cả trong ngành tâm lý trị liệu, nó cũng giúp cho chúng ta hồi phục trong giai đoạn ban đầu bằng phương pháp từ kỳ ám thị. Thí dụ thở vào, bạn thấy bạn là một tâm hồn đẹp. Thở ra, bạn biết bạn là người có tâm hồn đẹp. Thở vào, bạn biết trong bạn còn rất nhiều giá trị tinh anh. Thở ra, bạn biết cái cơn giận, nỗi buồn, nỗi cô đơn kia chỉ là một hiện tượng. Điều đó rất là cần thiết. Nhưng mà nếu cứ tiếp tục làm như vậy đó, thì chúng ta sẽ rơi vào ảo tưởng về bản thân. Bạn chưa thật sự có tâm hồn đẹp. Tâm hồn đẹp thì có sẵn, nhưng bạn chưa kết nối được. Bạn đang ở một tâm hồn chưa đẹp. Bạn có một khối tinh anh bên trong, nhưng bạn chưa thấy nó. Bạn biết là nó có thôi, chứ bạn đừng tưởng rằng bạn là một khối tinh anh. Đó là hai vấn đề khác nhau. Vì vậy cho nên là nếu mà bạn cố gắng cài đặt vào nhận thức của bạn rằng mọi thứ là vô thường, cái gì tới mình cũng nói ơi vô thường, ơi vô thường, tùy duyên, tùy duyên, tùy duyên. Chúng ta cũng hay xài cách đó phải không? Cái đó gọi là cài đặt vào nhận thức mà nó không có thật. Bạn mất cái ví, mất rất nhiều tiền, mất cả nhiều giấy tờ, mất rất nhiều thời gian mới có thể có lại được. Bạn tức giận, bạn cuống cuồng, bạn hoảng loạn, bạn nghi ngờ hết người này tới người khác. Tại sao bạn không ghi nhận tiến trình đó đi? Bạn có thấy bạn như vậy không?
Một người hành thiền mà không thấy tất cả những phản ứng đó là không có giỏi, là rất dở. Và sau một thời gian tìm kiếm chiếc ví không ra, tìm kiếm giấy tờ không ra, buông một câu xanh vờn là của đi thay người. Ai nhặt được tài sản đó xin chúc mừng, may cho người đó. Thôi mình xả nghiệp. Mà có thật vậy không? Trong lòng có xả không? Trong lòng có an không? Trong lòng có chúc mừng ai nhận được cái ví của mình không? Không có. Thì thiền sư gọi đó là trò lừa đảo của tâm trí. Rất là đáng sợ. Bạn có thể lừa đảo người khác. Xin lỗi, tôi không có xúi các bạn đi lừa đảo người khác. Tức là nếu buộc lòng mà bạn phải gạt gẫm, nói dối, nói tránh, nói né, nói chung là không có thể nói lên sự thật được với ai đó, thì vẫn còn cơ hội để cứu chuộc. Nhưng nếu bạn lừa cả chính mình thì vô phương cứu chữa. Nghĩa là muôn đời không ai có thể, không bao giờ bạn tìm ra được cái sự thật ở đâu nữa. Tức là khi mình nói dối với người khác thì mình biết là mình đang nói dối với người khác, thì vẫn còn hy vọng là một ngày nào đó mình dám, mình đủ bản lĩnh để mình đối diện với sự thật, để mình nói lên cái sự thật. Còn khi mà mình không tin mình đang nói dối được, mình nghĩ là mình đang nói thật mà, mình nghĩ mình là một đóa hoa, mình nghĩ mình là một ngọn núi, mình nghĩ là mình là một thực tại màu nhiệm hoàn toàn rồi, thì còn cái chỗ nào để mà sửa chữa nữa chứ. Cho nên tìm đến được cái con đường tâm linh để quay vào bên trong là một điều rất là quý giá. May mắn lắm. Tại vì bây giờ nhiều người vẫn chưa ý thức được cái nguồn gốc khổ đau nó nằm ở đâu. Người ta vẫn còn tranh đấu ngoài kia, người ta vẫn còn tranh giành hơn thua, vẫn còn đổ thừa nhau, vẫn còn sát phạt nhau, vẫn còn đi tìm những cái giá trị hạnh phúc ở bên ngoài. Chúng ta, những người ý thức được rằng khổ đau là nằm ở bên trong, nó thuộc về vấn đề của trái tim, của tâm hồn, cho nên chúng ta quay vào bên trong. Nhưng mà chưa có yên đâu, chưa có an toàn đâu. Có nhiều con đường để quay vào bên trong. Và có những con đường đúng, có những con đường sai. Và thậm chí khi chúng ta đã có con đường đúng rồi, chúng ta có bản đồ chỉ dẫn chính xác rồi, mà chúng ta vẫn thực hiện một cách sai lầm như thường. Tại vì chúng ta thực hiện nó theo cái cách của mình, theo cái thái độ của mình, mà thường là những cái thái độ sai lầm. Tôi xin nhắc lại là có phương pháp đúng rồi mà vẫn không đạt được kết quả, vẫn có thể sa hầm sập hố như thường, là vì cái wrong attitude, vì cái thái độ sai lầm trong khi hành thiền của mình. Trở lại vấn đề là các vị thiền sư khuyên chúng ta là hãy nhìn vào hơi thở. Nếu thiền sư không có nói kỹ, hoặc là mình quên nghe thiền sư nhắc nhở rằng hãy nhìn vào như hơi thở đang là, đừng có điều khiển hơi thở nhé, là mình có cơ hội tiếp xúc được với cái phương pháp thực tập đúng đắn và có kết quả rồi. Lần này mình chỉ biết rằng là cứ thở vào thở ra thôi, bám sát vào hơi thở, để rồi mình liên tục điều khiển hơi thở. Mà hơi thở điều khiển thì dĩ nhiên nó hỗn hển, nó căng thẳng thôi chứ không có nguy hại gì. Nhưng mà đối với những cái bài tập khác, nhìn vào phiền não của mình mà điều khiển, thì không những không giải quyết được phiền não mà làm cho tình trạng ngày càng tồi tệ hơn. Phiền não là một vấn đề, mà điều khiển phiền não, đàn áp phiền não là một vấn đề khác. Thêm một vấn đề, khổ chồng thêm khổ. Do cái thái độ của chúng ta thực tập sai. Trong khi thực tập chúng ta bỏ lên tâm tham, trong khi thực tập chúng ta bỏ lên tâm sân, bỏ lên tâm si, dùng cái con người đầy phiền não của mình để thực hành, thì không thể nào có kết quả được. Quý vị biết là bình an là một trạng thái cực kỳ quý giá, không dễ dàng gì đạt được, không dễ ăn đâu. Thiền tập để có bình an, thiền tập để có hạnh phúc, để thảnh thơi, để giải thoát. Tất cả những cái giá trị đó không dễ dàng đạt được quý vị. Chúng ta phải trả một cái giá tương xứng, bằng thời gian, bằng sự kiên trì, bằng sự nhẫn nại, bằng quyết tâm, mà vẫn chưa đủ.
bằng một thái độ đúng đắn được, một sự khôn ngoan, một sự hiểu biết đúng, thì thực tập mới có kết quả được. Nói như vậy có nghĩa là chúng ta thường mắc phạm sai lầm khi nhận xét một đối tượng. Tức là chúng ta thường rơi vào tri giác sai lầm, wrong perception. Nhìn như vậy mà không phải là như vậy đâu. Chúng ta tự hỏi là mình nhìn người đó như người đó đang hiện ra, hay như chính cái tình trạng tâm thức của mình nó đang có. Nhìn người đó bằng cảm xúc, bằng vọng tưởng, hay bằng một cái tâm trong trẻo. Người thiếu nữ trong bài thơ của Thâm Tâm trước đó có thể nhìn lá vàng là lá vàng, bây giờ nhìn lá vàng là lá chết, nhìn mùa thu là mùa thu chết. Cho nên đừng có tin lời thi sĩ, đừng có tin lời nhạc sĩ, đừng có tin vào quá nhiều vào mạng lưới internet, những thông tin mà mình đón nhận mỗi ngày trên internet. Đừng tin vào những lời comments, những lời nhận xét của người khác. Tại vì mình đọc một cái comments, nhận xét đó, nó sẽ kích hoạt vào phiền não của mình. Đáng lẽ ra mình có cái cách nhìn riêng của mình, có cách tiếp xúc riêng của mình, mà mình bị nhuộm lên cái nhìn của người khác. Tại vì mình yếu quá, mình không có chủ quyền trong cái nhận xét của mình. Cái đó gọi là nhìn bằng con mắt thành kiến. Khi mà mình đeo mắt kính màu đen lên rồi đó, thì nhìn thấy cái gì đó cũng đen hết. Cái đó gọi là thành kiến xấu. Người nào đã lỡ làm tổn thương mình rồi thì người đó muôn đời là người xấu. Dù người đó đã cố gắng thay đổi rất nhiều rồi, ai cũng ghi nhận sự thay đổi của người đó, riêng mình thì không. Tại vì mình nhìn người đó bằng vết thương, nhìn người đó bằng một năng lượng tiêu cực, bằng phản ứng tự vệ, bằng một thành kiến xấu. Mình tự hỏi là mình đang nhìn người thương mình bằng con mắt của ngày hôm nay, hay là con mắt của ngày hôm qua, của quá khứ? Mình đang nhìn vào chính mình của giây phút này, hay là của quá khứ? Quá khứ vàng son dĩ vãng đã đi qua rồi, không còn oanh oanh liệt liệt nữa, không còn được kính trọng ngưỡng mộ nữa. Bây giờ mình là một thực tại, có rất nhiều khó khăn, có rất nhiều phiền não. Có ghi nhận được điều đó không? Hoặc là mình đang lớn lên, mình đang trưởng thành, mình đã vượt qua vết thương mình lâu rồi. Tại sao cái tâm mình nó còn mắc kẹt ở trong quá khứ, nó không thoát ra được? Mình nhìn chính mình mà cũng không còn chính xác nữa. Những người xung quanh thấy mình rất là giá trị, thấy mình rất là tài giỏi, thấy mình rất là ngọt ngào, thấy mình rất dễ thương, nhưng mà mình vẫn mặc định mình là một kẻ xấu xa, một kẻ bất tài vô dụng. Cho nên thỉnh thoảng mình phải đi gặp một vị hiền triết, một vị thầy tâm linh giỏi, một bậc có đạo cao đức trọng, một người sáng suốt. Nếu có may mắn gặp được người đó, đảnh lễ họ, làm ơn nói cho tôi biết. Dĩ nhiên là nếu mà tôi mời được cái vị thầy bên trong tôi ra, một cái inner master, thì rất là tuyệt vời rồi. Nhưng mà rõ ràng là tôi đang bị phiền não khống chế, tôi không nhìn tôi một cách chính xác nữa. Thì làm ơn xin thiền sư, xin thầy hãy khai thị cho tôi. Khai thị tức là mở con mắt, nhìn một cách trong trẻo trở lại. Mình có một con mắt trong trẻo mình nhìn, nhưng mà nói như Trịnh Công Sơn là mình xài được có một con thôi. Hai con mắt mà xài được con thôi. Là một con nhìn trên thế giới của hiện tượng, còn một con nhìn trên thế giới của bản chất. Và trước giờ là còn hai con mắt mà khóc người chỉ có một con. Nhìn cuộc đời chỉ có một con thôi. Cho nên là chị thấy người đó xấu xa, chị thấy cuộc đời này bi quan, chị thấy cuộc đời này đáng chán, đáng bỏ đi. Chị thấy xung quanh toàn là những kẻ muốn lợi dụng, muốn tấn công, muốn làm khổ mình. Mắc kẹt trong cái nhìn đó. Vậy thì tu thiền là muốn khôi phục lại con
còn lại. Mà nói một cách khác gọi là con mắt thứ ba, con mắt tuệ. Con mắt vượt ra khỏi những cái nhìn bình thường. Cái nhìn bình thường là cái nhìn còn đối phó, còn tự vệ, còn trình diễn, còn hơn thua. Và mình hoàn toàn còn một con mắt khác, nhìn mà không sợ hãi, nhìn một cách trung thực, như chính cái đối tượng nó đang hiện ra. Đối tượng đó như thế nào thì mình ghi nhận như thế đó, mà không đi qua một cái lớp đối phó, tự vệ, chống trả, không có đối chiếu qua cái quyền lợi của bản ngã. Con mắt trong trẻo là con mắt không có sự tham dự của bản ngã. Nghe nó rất là khó phải không? Nhưng mà nó không khó. Nó bắt đầu từ những bài thực tập giản đơn mà quý vị đã được tiếp xúc. Là nhìn hơi thở như hơi thở đang là. Nhìn cảm thọ của mình dễ chịu hay là khó chịu như chính nó đang là. Rồi từ đó mình mới nhìn lên thực tại xung quanh. Nhìn đóa hoa, nhìn cây mận, nhìn cây tùng, nhìn dòng nước chảy, nhìn những người sống xung quanh mình như chính họ đang là. Tu là trở về, khôi phục lại con mắt trong trẻo năm xưa. Thiếu nữ trong bài thơ của Thâm Tâm đã đánh mất con mắt trong của mình. Hy vọng là sau khi chàng trai lên đường làm nghĩa vụ với non sông đất nước thì thiếu nữ đó đi tu thiền. Chứ còn ở nhà mà chết chìm vào nỗi nhớ thương thì con mắt sẽ vẫn đục muôn đời. Nhìn đâu cũng thấy tình yêu. Tình yêu đẹp thì thấy màu hồng, mà tình yêu tan vỡ thì thấy màu đen. Thà làm thân gỗ trên tận rừng sâu gì đó, âm thầm đáy biển thật sâu đó, thôi cam phận ôm tịch lẻ loi vậy đó. Nghe bài đó mình tưởng nó là thật. Phận làm con gái thì nó khổ như vậy thật đó. Tối ngày đó mà co mình vào con tôm mà nghe duyên phận đi. Rồi bắt đầu là nhìn cuộc đời bằng một lăng kính khác. Một là nhìn bằng lăng kính màu đen, hai là nhìn bằng lăng kính màu hồng. Tức là phấn khích, tưởng tượng quá mức, mà cái nào nó cũng không đúng hết. Cái đúng là phải lấy kính ra, nhìn bằng chính con mắt thật của mình. Mình nhìn bằng cái thấy, khám phá từ nơi một cái tâm bình tĩnh, tỉnh thức, trong trẻo của mình, chứ không phải là qua thông tin của người khác. Mình đừng có hiểu một người qua một người khác chứ. Thông thường mình muốn hiểu một người nào mình hay hỏi dò, hỏi thăm, báo cáo thông tin cho tôi biết coi là người đó bây giờ như thế nào, thì mình cũng có quyền tham khảo. Nhưng mà đừng có bao giờ tin hoàn toàn vào những báo cáo đó. Khi họ báo cáo, họ mang tham sân si theo. Họ báo cáo thì cái nhìn nó không còn trung thực nữa. Tại sao mình có thể tiếp xúc đối tượng đó một cách chính xác mà lại không đủ bản lĩnh tiếp xúc, mà phải thông qua một cái nhìn của người khác? Đức Phật nói ngay cả những điều Đức Phật nói cũng không nên tin liền. Đừng lấy cái đầu của Đức Phật chồng lên cái đầu của mình. Đừng lấy cái đầu của tổ, của thiền sư chồng lên cái đầu của mình. Mình chỉ xài một cái đầu của mình thôi. Tất cả những kinh nghiệm quý giá của Phật, của tổ cũng chỉ để tham khảo và thực hành theo, nếu thấy nó phù hợp, có giá trị. Có cái lời bài hát còn hai con mắt đó, đem lên đây dùm. Trong cái bài hát còn hai con mắt, thật ra là bài con mắt còn lại. Quý vị nghe anh Trịnh Công Sơn viết: còn hai con mắt khóc người một con, còn hai con mắt một con khóc người. Con mắt còn lại nhìn cuộc đời tôi, nhìn tôi lên cao, nhìn tôi xuống thấp. Con mắt còn lại nhìn cuộc tình phai, tình trong hai tay một hôm biến mất. Con mắt còn lại là con mắt ai? Con mắt còn lại nhìn tôi thở dài. Tức là nguyên cái đoạn này chỉ là cái nhìn của một con mắt thôi. Cái nhìn của con mắt bình thường, nhìn mọi thứ rất là ảm đạm, thê lương. Quý vị mà thuộc bài Mùa Thu Chết của Phạm Duy rồi đó, quý vị qua một cái vùng mà có rất nhiều lá vàng, mùa thu thể hiện rất là rõ rệt. Như cái vùng mà tôi từng ở là Virginia,
Mà quý vị bị thấm cái bài Mùa Thu chết rồi, quý vị sẽ thấy đó là một cái màu tang thương. Nhưng mà nếu quý vị không tin lời thi sĩ, không tin vào nhạc sĩ, quý vị sử dụng bằng chính con mắt thực của mình, nhìn vào mùa thu thì thấy mùa thu đẹp huy hoàng, đẹp vô cùng đẹp. Có thể nói trong các mùa, kể cả mùa xuân, thì tôi thích nhất là mùa thu. Và kể cả đừng tin vào thầy Minh Niệm luôn. Quý vị phải, Đức Phật nói là come and see, đến để mà cảm nhận trực tiếp đi, để mà thông đạt, để mà chứng tri. Nếu có ai hỏi thầy Minh Niệm như thế nào thì mình đừng có thèm định nghĩa. Đừng có bắt người đó phải nhìn thầy Minh Niệm theo cái nhìn của mình. Có thể người đó sẽ nhìn thầy Minh Niệm theo một cái góc nhìn khác, theo một cái cách khác. Thì mình nói người đó đến để mà cảm nhận đi, đến gặp trực tiếp đi, rồi sẽ biết. Chỉ có điều là cũng hơi khó để gặp. Kế tiếp, còn hai con mắt khóc người một con, còn hai con mắt một con khóc cười, con mắt còn lại nhìn một thành hai. Nhìn em yêu thương, nhìn em thú dữ. Con mắt còn lại ngờ vực tình tôi, cuồng điên yêu thương, cuồng điên nỗi nhớ. Con mắt còn lại nhìn mây trắng bay, con mắt còn lại nhìn tôi bùi ngùi. Vì thì con mắt thứ hai này bắt đầu nó tỉnh ra. Nó làm cho mình tỉnh ra. Mình thấy rằng em không chỉ là thú dữ, mà em còn là yêu thương được. Em không phải là một hiện tượng đáng sợ ấy đâu, mà bên trong em nó có cái gì đó nó rất là đáng yêu, đáng quý. Một tâm hồn đang tổn thương chẳng hạn, mình thấy sâu như vậy đó. Vì tổn thương cho nên em đã không kiềm chế được cảm xúc, em đã buông ra những câu nói, hành động không dễ thương như vậy. Đây là con mắt của tuệ, dù là một chút tuệ, con mắt của sự tỉnh thức. Khi mà mình muốn loại trừ người đó, có thể là vì mình không đã xài được con mắt tuệ, mình thấy người đó chỉ là một kẻ xấu xa. Hoặc ngay cả khi mình đã có con mắt tuệ rồi, mình thấy người đó còn là những gì rất là quý giá, dễ thương bên trong, nhưng mà cái sức của mình nó cứ chưa đi theo nổi cái thấy của mình. Mình biết rằng mình phải giữ người đó ở lại, nhưng mà nếu giữ người đó ở lại mà mình không mời lên được cái dễ thương, cái tuyệt vời bên trong ra, mà em vẫn cứ sống với cái con người cũ kỹ, con người đầy vết thương kia, thì chắc là mình hay là những người xung quanh chịu không nổi. Cho nên buộc lòng mình phải để cho em đi. Mà khi em đã đi rồi thì mình phải chấp nhận mình là kẻ thất bại, kẻ đã không sử dụng được con mắt còn lại, kẻ đã không sống được với những cái gì mình đã thấy được. Cho nên ngay cả chính bản thân tôi cũng vậy, từng tự hào là thương em một cách rất là cuồng nhiệt, gọi là yêu hết mình đó, theo cái kiểu các bạn trẻ bây giờ hay nói. Nhưng mà khi mà con mắt thứ hai nó được mở ra, sự tỉnh thức được gọi về, thì thấy rằng đây chỉ là sự cuồng điên của tôi thôi. Đây là sự ham muốn của tôi thôi, sự muốn chinh phục, sự muốn thỏa mãn, chứ không có vì em đâu. Trước là tôi tưởng là tôi yêu như vậy là vì em, mà bây giờ tôi nhìn thấy đó là những cái ham muốn của tôi, cái khát khao, cái dục vọng của tôi, chứ không phải là vì muốn cống hiến, vì muốn hy sinh, vì muốn làm cái gì đó tốt đẹp cho cuộc đời của em. Tôi cần phải xét lại là con mắt còn lại ngờ vực tình tôi, cuồng điên yêu thương, cuồng điên nỗi nhớ. Cái cuồng điên này nó báo động cho một cái gì đó nó nông nổi, nó thiếu kiềm chế. Tôi nói yêu hết mình thì thật ra gọi là yêu thiếu kiềm chế thì có. Đừng có gọi một cái tên nó quá sang như vậy. Phải gọi thẳng tên của nó, gọi đúng tên của nó, gọi là yêu thiếu kiềm chế. Mà nói như vậy thì nó không còn lung linh huyền ảo nữa. Tình yêu nó không còn đẹp nữa, phải không? Mình đang cố gắng make up cho tình yêu mà, trang điểm cho tình yêu nó thật đẹp, để mà lao đầu vào đó. Chứ mà thấy nó không còn đẹp nữa mà mình lao vào đó là mình ngu sao? Còn hai con mắt khóc người một con, còn hai con mắt khóc một con khóc người, con mắt còn lại nhìn đời là không, còn con mắt trước nhìn đời là có. Tức là thấy bản chất của mọi thứ đó, nó trống rỗng, nó không có tồn tại mãi mãi, nó đến rồi nó đi. Vậy thì nếu mà mình tiếp xúc nó một cách không có bám víu thì mình không có khổ. Còn nếu mình tiếp xúc một cách bám víu, muốn giữ nó ở lại,
thì mình sẽ khổ. Nhưng mà chừng nào mình mới mở được con mắt này ra đây? Chắc là phải thất bại thảm hại, trời giáng cho một cú nằm bẹp tới trầm cảm luôn đó, cũng còn chưa mở được con mắt này ra. Mà mở được con mắt này ra thì thoát khổ. Nhìn em hư vô, nhìn em bóng nắng, con mắt còn lại nhẹ nhàng từ tâm. Hay ghê không? Tức là con mắt trước thì có tranh đấu, có đúng có sai, có hơn có thua, có thế này thế nọ. Em phải thế này thì tôi mới chấp nhận, anh phải thế kia thì tôi mới chấp nhận. Mà khi mở được con mắt tỉnh thức ra rồi thì tự nhiên lòng từ nó cũng mở ra. Giờ em sao tôi cũng chấp nhận, anh sao tôi cũng chấp nhận hết. Nhìn em ra đi lòng em xa vắng. Tức là thấy luôn cái sự ăn năn hối cải, thấy luôn những cái hoang vu, hoang dại trong lòng của em. Thấy thương quá. Trước là muốn loại trừ, sau thì muốn giúp đỡ. Cũng cái nhìn đó. Quý vị đừng có quá tin vào cái nhìn của mình. Đừng quá chủ quan là mình nhìn thấy như vậy, nó là như vậy. Chàng Trương đã từng mắc phạm sai lầm khi nghe lời của trẻ con. Trẻ con nói rằng là bố, ông không phải là bố tôi. Tại vì bố tôi đâu có về ban ngày đâu, bố tôi về ban đêm không à. Mà khi mẹ tôi nằm thì bố tôi nằm, mẹ tôi ngồi thì bố tôi ngồi. Nghe một điên không? Chàng Trương không có nhìn bằng con mắt của mình, không đủ bản lĩnh để tin vào cái thấy của mình, niềm tin của mình dành cho vợ của mình. Chàng đã nghe lời trẻ con. Và thiếu phụ Nam Xương cũng bị tổn thương tâm lý sâu nặng khi bị chồng mình nghi oan, mà không cho chàng một cơ hội để hiểu sự thật. Và nàng đã lao đầu xuống sông tự tử chết. Để rồi tối về, dưới ngọn đèn leo lét dội bóng hình của chàng Trương và đứa con ở trên vách. Đứa bé reo lên: kìa, bố tôi kìa. Nó nhìn chỉ cái bóng của chàng Trương trên vách đó. Thì chàng Trương mới té ngửa ra rằng là nào giờ thiếu phụ Nam Xương nuôi con nó muốn có bố quá. Nó hỏi về bố nó thì thiếu phụ không biết chỉ vào đâu, chỉ cái bóng ở trên tường thôi. Và đứa bé nó tin như vậy, nó hiểu như vậy, và nó truyền cái thông tin sai lầm đó đến một cái người lớn hơn nó, một cái người có hiểu biết hơn nó, trải nghiệm hơn nó, mà vẫn sập vào cái bẫy của nó. Quý vị đi vào trong YouTube, đi lên các trang mạng, thấy một cái comments phía trước, hàng chục hàng trăm cái comments phía trước của những trẻ con, của những kẻ nghịch ngợm, của những kẻ nông nổi, của những kẻ ngựa non háu đá. Quý vị có bị sập bẫy họ không? Có bị kích động bởi những lời chê trách nặng nề, những cái lời ném đá vô tội vạ không? Nếu mình bị rúng rính là mình đã xài con mắt của người khác, mà tiếc thay là con mắt của trẻ con. Người lớn mà xài con mắt của trẻ con. Bây giờ mình xài con mắt của mạng không à. Mất lâu rồi con mắt trong trẻo. Thành ra hy vọng quý vị có cơ hội, cho mình thật nhiều cơ hội để quay về chính mình, để tu luyện, gạn lọc tâm ý và tìm lại con mắt trong trẻo năm xưa. Khi mình có được con mắt trong trẻo đó thì nhìn cuộc đời này nó khác đi, nhìn người thương mình nó khác đi. Có thể nó đẹp hơn rất nhiều, có thể nó dễ thương hơn rất nhiều, có thể nó đáng sống, nó đáng quý hơn rất nhiều. Khi mà mình mở được con mắt thứ ba ra, nói theo cái cách nói của nhà thiền, hoặc là theo Trịnh Công Sơn là con mắt thứ hai, con mắt còn lại, thì mình nhìn thấy em đang có rất nhiều khó khăn. Em có thể hung dữ, em có thể mất kiểm soát cảm xúc, em có thể nằm co như con tôm, run rẩy hoảng sợ, em có thể nhả chất độc vào người của mình. Mà nếu mình trước đó thì mình rất là giận, mình có thể muốn nghỉ chơi, muốn loại trừ em. Mà may quá mình đã dừng lại, đã quay vào bên trong, đã trở về được với chính mình, đã sử dụng được cái con mắt còn lại và nhìn thấy em đang mắc kẹt trong khu rừng tâm thức, khu rừng đen tối, khu rừng rậm.
em đang bị tổn thương tâm lý sâu nặng, hoặc là đã từng bị tổn thương và bây giờ vết thương nó quay lại, nó hành hạ em. Nó không cho em được là chính em nữa. Em bị cái con quái thú của trầm cảm, nó thao túng lấy em. Và những cái giá trị tốt đẹp trong em nó dần tan biến, thay vào đó là những cái chất độc. Thì mình thấy thương quá. Mình chỉ muốn giúp đỡ chứ không có muốn trừng phạt nữa. Và tìm cách để đưa em ra khỏi cái khu rừng rậm đó. Thay vì mình chỉ ra lệnh, mình kêu tỉnh đi, bình thường lại đi, be a man đi, là một đàn ông đích thực đi. Thì mình đưa cánh tay tới để mời em, để dìu em bước ra khỏi cái khu rừng rậm đó. Cho nên trong tình thương nó phải có tính nâng đỡ, có tính dìu dắt, dìu nhau về thảnh thơi. Xin nâng đỡ đời nhau bằng con tim hiểu biết. Lo sợ gì thương đau. Mình sợ thương đau là tại vì mình thương bằng bản năng, thương bằng con mắt duy nhất đầu tiên thôi. Bây giờ mình đã sử dụng được con mắt thứ hai, con mắt của sự tỉnh thức, thì xin nâng đỡ đời nhau bằng con tim hiểu biết. Lo ngại gì thương đau. Thì trong bài hát Rừng Xưa Đã Khép có những câu gọi của một người đang tỉnh, gọi một người đang mê. Có một người đã xài được con mắt thứ hai, gọi một người chưa thấy được con mắt thứ hai. Đó là rừng xưa đã khép, em hãy ra đi. Quá khứ đã đóng lại rồi, câu chuyện đã kết thúc rồi. Em đừng có mân mê, đừng có cố gắng phân trần ai đúng ai sai. Và bạn đã bắt đầu lần mò tìm về chính mình, tìm ra một con đường đúng đắn để đi, để làm cho cuộc sống mình nó tươi thắm trở lại, nó có năng lượng, nó có giá trị, nó có ý nghĩa trở lại. Hy vọng là bạn sẽ mãi tiếp tục con đường này, đừng rời bỏ, hoặc là dậm chân tại chỗ. Tại vì đây là một việc làm rất là khó. Phải là một người can đảm lắm, một người có ý chí mạnh mẽ lắm, hay là có một cái nhận thức sâu sắc lắm thì mới có thể làm nổi. Ngoài kia, kể cả những người thân sống bên cạnh chúng ta vẫn còn đang mê đắm vào tiền bạc, quyền lực, sắc dục, vẫn còn tham công tiếc việc, vẫn chưa rứt ra khỏi những cái hấp dẫn lực đó để tự tạo cho mình một cái lối đi thênh thang vững chãi, thì mình là cái người dám quay đầu lại, không có tiếp tục đồng nhất mình với cái dòng chảy đó nữa. Mình tìm ra một cái lối đi mà mình tin rằng trong lối đi này mình làm chủ được con người mình nhiều hơn. Thì đây quả là một cái quyết định rất là lớn. Trở lại bài thi kệ của thiền sư Hoàng Bá, trong đó có 4 câu như thế này: trần gian quýnh thoát, sự phi thường, hệ bả thằng đầu tố nhất trường, bất thị nhất phiên hàng triệt cốt, tranh đắc mai hoa phúc tỷ hương. Trần lao muốn thoát, chuyện chẳng thường, hệ bả thằng đầu tố nhất trường, dịch là nắm chặt đầu dây giữ lập trường, nếu chẳng một phen xương lạnh buốt, hoa mai đâu dễ tỏa mùi hương. Thì sư Hoàng Bá nói cái việc mà mình muốn thoát những cái ràng buộc của cuộc đời á, muốn thoát khỏi những cái áp lực, những khó khăn, những điều trái nghịch, những điều bất toại nguyện, mình muốn thoát khỏi nó, không để cho nó khống chế mình, không để cho nó ràng buộc mình. Mặc dầu là ai cũng có những cái điều bất như ý, ai cũng có những cái điều bất toại nguyện, ai cũng có những khó khăn. Nhưng mà có người thoát được, có người không thoát được. Mà bất toại nguyện mà cộng thêm sự chấp nhận thì không còn khổ đau, mà có thể là hạnh phúc. Và tôi đã từng nói với các bạn rằng những người hạnh phúc không phải là những người không có khó khăn,
không phải là những người không có những áp lực. Đó là cái chuyện rất là đương nhiên, chuyện rất là bình thường. Bạn muốn cái này thì cuộc đời nó sẽ xảy ra theo một cách khác, theo cái cách của riêng nó, theo cái quy luật của nó, theo cái nguyên tắc vận hành của nó. Còn cái muốn của bạn, vì bạn không phải là người có trí tuệ toàn vẹn, cho nên những cái muốn của bạn nó không có phù hợp với những gì đang xảy ra. Thì thay vì bạn học cách chấp nhận nó, tại vì bạn có đón nhận những cái điều như ý, những cái điều thuận lợi mà, thì bạn cũng phải học chấp nhận luôn những cái điều trái nghịch, thì bạn mới có thể sống vững trong cuộc đời này. Còn nếu bạn chống lại nó, có những điều bạn tránh né được, có những điều bạn chống được, nhưng mà hầu hết là không được. Và càng chống là càng đau khổ. Thế cho nên bạn phải học cách chấp nhận những cái điều bất như ý, những cái điều trái ngang càng nhiều càng tốt. Mà khả năng con người rất là vĩ đại. Con người có thể ôm trọn rất nhiều những nỗi khổ niềm đau của mình và của người khác, thậm chí là của nhân sinh. Cho nên có những người mình thấy họ vui cười được, hạnh phúc được, là họ đã chấp nhận được những khó khăn của họ, chứ không phải là họ không có những khó khăn. Những khó khăn nó không đủ lớn để làm phiền được họ, để làm khó được họ, để làm khổ được họ. Tức là họ có một cái sức chịu đựng rất là lớn. Mà muốn chịu đựng được thì bạn phải có một cái chánh kiến rằng bạn phải chấp nhận cái đối tượng đó, bạn phải chấp nhận câu chuyện đó, bạn phải chấp nhận hoàn cảnh đó. Chấp nhận không có nghĩa là đầu hàng, không có nghĩa là yếu hèn. Chấp nhận để khoan chống lại, để không tạo ra áp lực, để không tạo ra sự sân si, sự mệt mỏi. Chấp nhận để tiếp cận, để thấu hiểu, để tìm cách vượt thoát. Mà cái sự chấp nhận đây đôi khi đó là chính con người của bạn. Bạn cần phải học cách để chấp nhận những cái yếu kém, những cái khó khăn, những cái bóng tối ở trong lòng của mình. Tại vì bên cạnh những cái bóng tối, những khó khăn, những yếu kém đó còn là những cái vùng sáng, còn là những giá trị tinh anh, còn là con người trong trẻo màu nhiệm của bạn. Nếu bạn phủ nhận chính mình, nghĩa là bạn phủ nhận luôn toàn bộ những giá trị tuyệt vời còn tiềm ẩn ở bên trong. Cho nên bây giờ bạn muốn không để cho những cái điều bất như ý, những điều trái nghịch nó khống chế bạn. Bạn muốn thoát nó. Thoát không có nghĩa là chạy trốn. Thoát có nghĩa là bạn vẫn đứng đó, vẫn có mặt trong cuộc đời, nhưng mà những thứ đó nó không có hạ gục được bạn, thì gọi là bạn thoát đó. Tự tại giữa những ràng buộc, chứ không phải là tự tại giữa chỗ không có ràng buộc. Nó không ràng buộc được bạn. Tại sao nó không ràng buộc được bạn? Tại vì bạn chấp nhận nó. Bạn không đặt thêm một cái muốn nào nữa hết, là bạn có được sự tự do tự tại ngay lập tức. Và Thiền sư Hoàng Bá nói cái chuyện đó khó đồng trời, vô cùng khó. Trần lao quánh thoát việc phi thường. Đó là cái chuyện không phải người bình thường có thể làm được, phải là người phi thường, người không bình thường mới làm được. Thành ra trong quá trình tu tập mà bạn ngồi thiền gục lên gục xuống, tâm nó cứ vọng động, nó cứ nhảy nhót, nó cứ lăn tăn, rồi những lo lắng, những căng thẳng, những sợ hãi, những cái trạng thái cô đơn lạc lõng, rồi chán nản đi tới, và nó muốn mình bỏ chân xuống đứng lên, nó muốn mình xin cái điện thoại trở lại, xách gói đi về. Nó xúi giục mình nhiều thứ lắm. Và đó cũng là chuyện bình thường, tại vì bạn đang muốn làm chuyện phi thường. Người ta rất là sợ phải đối diện với chính mình, đừng nói chi là muốn chiến thắng chính mình. Còn bạn thì dám làm điều đó. Bạn xách gói lên đây để làm gì? Để bạn học cách đối diện với chính con người thật của mình, đối diện với những cái khối đau nhất ở trong lòng, với những cái bế tắc, với những cái khó khăn. Đó là một việc làm rất là quả cảm, không mấy người có thể làm được. Và khi mà bạn đã muốn vượt thoát rồi, thì bạn phải có một con đường.
bạn phải có phương pháp cụ thể và thực tế. Bạn có con đường chưa? Bạn có phương pháp nào chưa? Bạn tìm ra được cách nào để mà có thể vượt thoát được những khó khăn đang vây kín cuộc sống bạn chưa? Mà khi bạn đã tìm ra được con đường rồi thì phải nắm chặt. Hễ bả thằng đầu, cái chữ thằng là sợi dây, đầu là cái đầu dây. Bạn phải nắm chặt cái đầu dây để mà lần mò đi tới phía trước. Nghĩa là bạn phải nắm vững cái pháp môn, nắm vững cái kỹ thuật hành thiền, là cái phương pháp nào giúp bạn vượt thoát được. Bạn phải nắm cho vững và phải hành trì liên tục, đừng có buông ra. Và giữ chặt cái lập trường của bạn, đó là muốn vượt thoát. Chỉ e rằng là nửa đường gãy gánh là bạn nói thôi, tu khó quá, chắc không có duyên với thiền, mấy ngày là thấy ớn rồi, thôi từ đây chắc bye bye trung tâm thiền Bản Hoa Anh Đạo, bye bye pháp môn thiền hiểu biết, bye bye luôn Vipassana, thôi đừng bao giờ nói tới thiền nữa, nó không thuộc về mình. Đó là nửa đường gãy gánh. Hay là mình nghĩ chắc mình tu vậy đủ rồi, mình phải chiến đấu chứ, mình còn bao nhiêu hoài bão, bao nhiêu cái giấc mơ lớn, mà giờ này ngồi tu kiểu này thì muộn mất, bị tụt lùi mất, cho nên là mình phải chinh chiến tiếp. Cái đó gọi là gãy gánh nửa đường, bị cám dỗ, bị lôi kéo, bị thu hút. Cho nên khi mà đã thấy được cái giá trị của con đường tu tập, nó giúp mình cân bằng, làm cho con người mình thư giãn, tỉnh táo, giúp mình làm chủ được những cảm xúc trong lòng và có những cái ánh sáng trí tuệ để thấy và giải quyết nhiều vấn đề, thì mình nhất định không có buông ra, mà mình có một cái thời khóa nghiêm khắc để đi theo nó, để hành thiền liên tục thì bạn mới thoát được. Hệ bả thằng đầu tố nhất trường, tức là nắm chặt đầu dây và giữ lập trường, phải là kiên định lắm, chứ không thôi là nghe bà xã cằn nhằn rồi họ thôi bỏ gọi, hay là nghe ông xã chê trách chọc ghẹo phê phán hoặc là tự ái rồi thôi dẹp luôn. Phải giữ lập trường kiên định. Cái việc tu tập chuyển hóa nó gian nan, nó khó khăn như vậy, nhưng mà thật ra những cái thứ nó có giá trị đều nằm sau những cái khó khăn ra. Không có cái thứ nào có giá trị mà dễ dàng đạt được. Cho nên bạn đang chọn một con đường khó, bạn đang làm khó chính mình để làm gì? Để nó lòi ra được những cái tố chất quý giá, cái chất thạch ở bên trong. Cho nên bạn phải chấp nhận đau đớn một chút, khó khăn một chút. Nó khác với thói quen hàng ngày của mình rất nhiều. Gần như là mình xếp cái thói quen của mình lại, gác qua một bên để mình mời cái con người khác trong người mình ra. Đó là em bé tỉnh thức. Lâu rồi em bé chưa được quan tâm chăm sóc nuôi dưỡng. Sự tỉnh thức của mình hãy còn non nớt lắm, lúc được lúc không, nhá nhem. Cho nên bây giờ là mình muốn gác lại cái sự ma lanh, cái sự lăng xăng, cái quyền lực hay là những cái gì mà mình gọi là những thành tựu để qua một bên. Mình đặt mình vào vị trí con số 0, chưa có gì hết, để đặt hai chân vào con đường thiền. Khi bạn bước vào con đường thiền thì bạn không được mang cái tôi của bạn theo. Dẫu được cảnh báo như vậy nhưng mà chúng ta vẫn cứ mang theo. Bạn cố gắng tự đặt mình là một con người mới, hay là một em bé mới được sinh ra trong giáo pháp hay là trong con đường tâm linh, để bạn mở hết cõi lòng mình ra để học hỏi, mà không nhận xét, không đánh giá, không phê bình, không chỉ trích, không so sánh, để đón nhận hết tất cả những cái bí quyết của thiền tập và siêng năng thực tập, thì bạn mới có kết quả lớn được. Bạn mới vượt thoát được tham sân si trong lòng của bạn được. Thật ra vượt thoát trần lao chính là vượt thoát tham sân si. Trần lao thì cứ trần lao, khó khăn thì cứ khó khăn. Những điều bất như ý, những cái điều bất tội nguyện nó cứ xảy ra đi. Mình dám thách đố với nó. Tại vì sao? Tại vì mình đã
bào mòn tham sân si trong lòng mình rồi. Khi mà mình không còn quá nhiều nhu cầu ở bên ngoài rồi, thì không có thứ gì làm cho mình gục ngã được. Thậm chí chạm vào mình cũng không được. Ví dụ bạn không có nhu cầu gì về người đó, không có bất cứ một nhu cầu nào hết, thì người đó không đủ sức làm khổ bạn. Chắc chắn. Không ai có quyền làm khổ bạn hết, không ai có đủ tư cách làm khổ bạn hết. Nếu bạn không có nhu cầu về người đó, bạn vẫn chờ đợi người đó thương yêu bạn, quan tâm bạn, chăm sóc bạn, bảo vệ bạn, hoặc như thế này, hoặc như thế kia. Và người đó đã không làm như vậy, cho nên bạn đã khổ. Và người đó làm theo bạn thì bạn hạnh phúc. Cho nên bạn vẫn còn đặt cái hạnh phúc của mình ở bên ngoài nhiều lắm. Vì vậy cho nên bạn vẫn còn tiếp tục khổ. Vì cái bên ngoài không bao giờ làm cho bạn thỏa mãn được cả. Thỏa mãn bây giờ nhưng ngày mai bạn lại thấy không thỏa mãn. Điều đó có thể đáp ứng bạn thỏa mãn bây giờ, mà ngày mai họ không thể làm tiếp tục như vậy được. Và thiền sư Hoàng Bá nói, cũng giống như là loài hoa mai phải trải qua một cái trận mùa đông lạnh thấu xương thì nó mới có thể tung cánh tỏa ngát hơn. Bạn muốn mời cái chất thánh trong bạn ra, bạn muốn mời trí tuệ trong bạn ra, bạn muốn mời những giá trị tinh anh ra, mà bạn không chọn con đường khó, bạn không tự tạo thêm cái điều kiện khắc nghiệt cho bản thân mình, bạn còn dung dưỡng cho cái tôi của bạn thích hưởng thụ, từ chỗ ngủ cho tới thức ăn, cho tới những cái sinh hoạt đời thường, lúc nào bạn cũng cung phụng cho bản ngã của bạn, thì đừng có mơ chất thánh nó lòi ra. Ảo tưởng. Bạn bây giờ vẫn còn muốn người khác kính trọng nể phục bạn thì đừng có mơ đạt được những giá trị kia. Muốn đạt được những giá trị đó, bạn phải đặt tất cả những tiện nghi xuống, dù là những tiện nghi về vật chất hay là những tiện nghi về tinh thần. Nó chỉ có một con đường đó thôi. Xưa nay tất cả các bậc thánh đều phải như vậy hết, không có ngoại lệ. Bây giờ bạn không muốn làm thánh, bạn cũng không muốn giác ngộ, nhưng mà bạn muốn có những chất liệu tương đương hoặc là đồng tính chất, như là muốn được có sự bình an, sự thư giãn, sự thảnh thơi, thì bạn cũng phải bớt sự hưởng thụ. Không có bớt tuyệt đối như các nhà tu hành chuyên nghiệp hay các nhà tâm linh, mà bạn bớt càng nhiều càng tốt. Chỉ khi nào mà bạn than trời trách đất nói cuộc đời tôi sao khổ quá, sao quá nhiều khó khăn, sao những cái thuận lợi đến với người khác mà những cái bất lợi đến với tôi nhiều quá vậy, tại sao mọi người lại đối xử với tôi như vậy, tại sao cuộc đời lại đối xử với tôi như vậy. Ô hay, tại vì bạn muốn làm thánh mà, bạn muốn mời những giá trị tinh anh của bạn ra mà, bạn muốn mài dũa ngọc trong lòng bạn mà, thì bây giờ trời đất tặng cho bạn một cơ hội đối đầu với khó khăn rồi. Tại sao bạn còn than thở gì nữa? Tại sao bạn không nhìn thấy mà còn muốn bỏ chạy nữa? Cho nên các bạn mà đi theo cái chương trình luyện các chuyên gia tâm lý trị liệu 2 năm hay là 5 năm, là các bạn sẽ bị hành hạ thê thảm. Bài tập đó cứ khó dần đến lúc bạn phải bỏ cuộc thôi. Trong 100 người nhiều khi chỉ còn lại 10 người thôi. Mà 10 người là phải là 10 viên ngọc quý. Mà 10 viên ngọc, 10 người này mà trở thành 10 viên ngọc quý thì phải qua điều kiện khắc nghiệt. Tại vì tôi đi qua con đường đó thì học trò cũng phải đi theo con đường đó. Nghĩa là tôi phải tự tạo cho mình điều kiện khắc nghiệt. Đang thuận lợi, đang yên ổn là bỏ đi tìm sự khắc nghiệt. Mà nếu các bạn từ chối sự khắc nghiệt đó thì tất nhiên là các bạn sẽ không thể đạt được giá trị cao. Nhưng mà đây cũng chỉ là lời quảng cáo, chưa đủ sợ, gọi là chưa thấy quan tài, chưa đổ lệ. Mà nói vậy nghe sướng đó, trời ơi thích quá, mình được đào luyện, mình đang mài dũa mình thành viên ngọc quý. Mà mài dũa thì la làng, mài dũa thì khóc lóc, rồi còn nghĩ là thầy ác đối với mình, hay là thầy bất công đối với mình, rồi thầy không thương mình, là thầy thiên vị,
Tại sao thầy cứ chĩa mũi dùi về phía mình? Mà khi mà nói trên lý thuyết thì wow, sướng quá. Mình chắc là Ngọc Quý đi, mình sắp sửa đem ra trưng bày đây. Chẳng lẽ là phải có một người nói cho mình biết là bạn sắp thành Phật rồi, bạn sắp là viên Ngọc Quý rồi, đang trong quá trình mài dũa đó, ráng đi, đừng có chạy trốn, đừng có tránh né, đừng có sợ khó khăn. Phải có một người như vậy lúc nào nhắc nhở ta sao? Mà con người của mình nó vui lắm, ma lanh lắm. Tới khi mà chống hết nổi rồi, chạy hết đường chạy rồi, cái này thôi, đây là thử thách. Hồi đầu thì không có nghĩ được vậy đâu. Hồi đầu thì ra sức chống, ra sức kháng cự, rồi chống hết nổi, kháng cự hết được, thì bắt đầu tìm cho mình một cách nghĩ. Chắc là thử thách đây. Không sao, thử thách thì mình sẽ được cất cáp, được trưởng thành. Biết đâu rồi mình sẽ giác ngộ từ cái thử thách này. Nhưng mà nó thoáng qua trong đầu vậy thôi. Rồi tiếp tục chống nữa, tiếp tục tìm cách tránh né nữa, tiếp tục than trời trách đất nữa. Đó là tình trạng của chúng ta. Nhưng mà trong nhà thiền nó kỵ cái cách đó, nó kỵ cái màn trình diễn đó. Nó gọi là trò lừa đảo tâm trí. Chống thì cứ ghi nhận là chống, không có gì phải sợ. Né thì cứ ghi nhận là né, không đồng tình thì không chấp nhận. Trong giây phút này mình không đủ sức để tiếp nhận cái điều kiện khó khăn đó thì cứ ghi nhận như vậy, cứ quan sát tiến trình đó, thì cái sự chống đối, cái sự không chấp nhận nó sẽ rã rời. Còn một mặt bên trong là bạn chống, mà bạn phải trình diễn bên ngoài, hoặc là trình diễn với chính mình, đó là bạn đã chấp nhận được rồi. Thì đó là một điều rất là nguy hiểm. Nghĩa là sự thật là bạn chưa chấp nhận, mà bạn tưởng là bạn đã chấp nhận. Thành ra mình nói là mình chấp nhận mà cứ khổ liên tục. Sự thật là vẫn chưa chấp nhận được. Nói ra thì chúng ta biết hết, chúng ta thấu triệt được, và chúng ta rất là muốn được như vậy. Nhưng mà khi bắt tay vào thực hành thì muốn bỏ chạy, chịu không nổi. Hoặc thậm chí là chúng ta không biết là mình đang trong cái bài thực tập như vậy. Không phải đối với con đường tu luyện, không phải khi mình chọn con đường tu luyện để trở thành Phật, hay là trở thành một bậc giác ngộ, một bậc có trí tuệ từ bi, thì mình mới chấp nhận những cái hoàn cảnh khó khăn, những cái điều bất như ý. Mà hễ là một con người có mưu cầu về những giá trị hạnh phúc chân thật thì phải tập chấp nhận những cái điều bất như ý, những cái điều khó khăn. Tại vì những nhà tu hành thì họ cũng hướng tới cái mục đích để có được những giá trị hạnh phúc chân thật rồi. Và nhiều hơn nữa đó là có được trí tuệ, có được từ bi. Chúng ta tuy không phải là những nhà tu hành chuyên nghiệp, nhưng mà chúng ta cũng muốn đi về cái hướng đó. Vì vậy cho nên chúng ta cũng học theo cái cách đó, cách buông bỏ bớt. Phải luôn nhớ tới mục đích chính của mình, sứ mệnh của mình, để mình làm đúng cái vai trò của mình, mà không có mất thời gian cho những thứ không cần thiết, vặt vãnh. Mà ở đây không phải chỉ là vấn đề thời gian, mà còn tiêu hao rất nhiều năng lượng, tiêu hao rất nhiều phẩm chất quý giá đạo đức, vì những cái chuyện vặt vãnh không cần thiết. Các bạn thấy đoàn thể ở đây tu tập thì khi mà ngồi thiền thì tất cả đều phải đi ngồi thiền. Khi ăn cơm thì tất cả phải đi ăn cơm. Khi làm việc thì tất cả phải đi làm việc, phải đồng loạt hết. Trừ trường hợp là trong cái đội nấu ăn thì họ phải nghỉ một vài giờ sinh hoạt nào đó. Nhưng mà sắp thời khóa biểu làm sao những cái giờ đó nó không có quá quan trọng, để rồi trong khi nấu ăn họ cũng vẫn thực tập. Tức là làm việc trong tinh thần hòa hợp, tu tập trong tinh thần hòa hợp. Người kia như thế nào thì mình phải như thế ấy, đoàn thể như thế nào thì mình phải như thế đó, để nó xây dựng cho mình một cái thói quen, đó là giờ nào việc đó, việc nào tới trước thì phải giải quyết trước, chứ không có đang trong cái thời khóa này mà đi làm việc khác.
Giống như trong khóa tu vừa rồi, có một bạn thiền sinh thường trú lấy thức ăn trễ, rồi bạn đó sẵn tiện rồi đem son đi rửa luôn, là thầy phải đến nhắc nhở. Đây không phải là giờ dọn rửa, mà đây là giờ ăn cơm. Cái sự có mặt trong đoàn thể, sự có mặt của mình trong đoàn thể, nó đóng góp một cái năng lượng cho đoàn thể, và đoàn thể cũng nuôi mình trong cái giờ khắc đó. Ăn cơm chung đoàn thể là một cái cơ hội rất là quan trọng, rất là quý giá, để mình có một sự thực tập nghiêm túc. Còn nếu mình ăn một mình thì mình rất là dễ thả rông cái tâm của mình. Thì mình thấy cái cách của người Đông Phương mình hơi nặng về mặt hình thức giao tế. Đôi khi gặp nhau hỏi chuyện trên trời dưới đất, hỏi 5-10 câu rồi mà vẫn chưa đi thẳng vào vấn đề được. Trong một bài nói chuyện cũng vậy, nói chuyện 5 châu 4 bể, nó vòng vòng vẫn chưa đi thẳng vào đề tài chính cần thiết. Và đôi khi chúng ta quên mất cái đề tài chính của chúng ta. Ở trong gia đình cũng vậy, nhiều khi chúng ta quên mất cái sự có mặt một cách bình an, dễ thương của mình là điều quan trọng nhất. Còn việc đem tiền về hay là những tiện nghi vật chất về chỉ là chuyện phụ thôi. Ngay cả khi những người thân trong gia đình mình đều cho rằng tiền là quan trọng, quyền lực là quan trọng, nhưng mà mình có chánh kiến, mình có cái thấy đúng đắn, mình biết những thứ đó không quan trọng, thì mình không nên nghe theo những ý kiến kia. Tại mình biết những ý kiến kia sẽ đưa tới khổ đau cho cả hai bên. Mình sẽ tìm mọi cách để dẫn dắt, để dìu dắt những người thân của mình đi theo cái chánh kiến đó. Đó là sống đối xử tử tế với nhau, có thời gian quan tâm chăm sóc yêu thương nhau, biết lắng nghe chia sẻ, biết yêu thương, biết tha thứ nhau. Đó là nội dung chính trong một liên hệ tình cảm. Nhưng các bạn thấy không? Các bạn nhìn lại xem, các bạn mất quá nhiều cho những chuyện nấu ăn, dọn dẹp, sắm sửa, rồi nghĩ ra kế hoạch này kế hoạch nọ cho tuần này tháng kia năm nọ, để rồi bắt kiệt hết năng lượng của nhau, để rồi cãi vã giận hờn, làm đau lòng nhau. Trong cái đoàn thể tu tập như là ở bản Hoa Anh Đào, các bạn đi với thầy nhiều tháng rồi mà thầy vẫn cứ phải nhắc nhở. Đôi khi các bạn cũng quên cái mục đích chính của mình ở đây để làm cái gì. Thí dụ như để cho các bạn ngồi tu tập như vậy thì các bạn nhớ rất là rõ, đó là mình phải chuyển hóa những rác rến trong lòng của mình, những năng lượng tiêu cực, để mình trở thành một người có vững chãi, có bình an, có hạnh phúc. Rồi sau 2 năm hay là 5 năm, mình sẽ trở lại cuộc sống để mình trở thành một chuyên gia tâm lý trị liệu, có rất nhiều năng lượng bình an và vững chãi và tình thương để mình cống hiến cho cộng đồng. Một cái mẫu hình của chuyên gia tâm lý trị liệu mà thầy đang muốn xây dựng cho các bạn không phải là một cái người biết nhiều về kiến thức tâm lý. Biết nhiều về kiến thức tâm lý thì cũng tốt, nhưng mà quan trọng hơn hết đó là cái người đó phải có một cái năng lượng rất là vững chãi, rất là bình an và có tình yêu thương, thì mới có thể tư vấn, có thể ỷ lạo, mới có thể nâng đỡ tinh thần cho người khác được, mới có đủ kinh nghiệm để chỉ vẽ ra một cái con đường thoát cho bệnh nhân được. Thì cái mục đích chính của các bạn đó là phải luyện tập thiền, phải xây dựng nhân cách, phải thanh tịnh hóa tâm hồn, phải luôn làm chủ những cảm xúc của mình, phải luôn quan sát mình, phải luôn quay về nương tựa chính mình. Đó là công việc chính. Thì khi mà đặt mình vào trong khóa tu thì cái điều này được nhắc đi nhắc lại. Cho nên không có khó để mà nhớ tới cái mục đích, cái mục tiêu của mình. Nhưng mà khi khóa tu chuyên sâu kết thúc, các bạn trở lại sinh hoạt bình thường thì mỗi bạn sẽ phải làm một số việc. Có những bạn phải quản trị website, có những bạn phải lo điện nước, có những bạn phải lo dự án xây dựng, có những bạn phải lo nương rẫy, có những bạn phải lo thông tin liên lạc vân vân. Và khó khăn bắt đầu xuất hiện, và có cái nguy cơ lạc hướng bắt đầu xảy ra, là mình chạy theo công việc, vì sự thành bại được mất công việc, để rồi mình quên mất
mình là một thiền sinh, mình là cái người tới đây không phải để trở thành một người xây dựng, một thợ hồ hay là một thợ mộc. Tới đây không phải để trở thành một nhà quản trị website hay là một người đưa ra những kế hoạch dự án hay. Mặc dù là bạn rất là cần sự đóng góp của bạn, nhưng mà cần hơn vẫn là phẩm chất. Mà nếu mà cái người lãnh đạo không có đủ thời gian để quan tâm, không đủ sáng suốt để nhìn thấy, hoặc là không đủ lương tâm để mà kéo người đó ra khỏi công việc, để trả người đó trở về đúng cái tâm ban đầu của họ, cái beginner's mind, thì tất nhiên là đoàn thể nó sẽ đi lạc. Người đó sẽ đi lạc. Và các bạn biết, khi mà một cái người làm việc rất là tốt, họ có nhiều năng khiếu, có nhiều khả năng, có nhiều thiện nghệ để làm công việc đó, mà ở trong đoàn thể chỉ có được 1-2 người làm việc đó tốt, mà bạn buộc phải mời người đó dừng lại, thì nó sẽ thất thoát công việc, làm giảm năng suất công việc. Để tìm một cái người tương đương rất là khó. Nhưng mà bạn cũng phải chấp nhận, tại vì bạn cứu lấy con người hơn là cứu lấy công việc. Thà để cho công như thế nào thì kệ các bạn, miễn sao các bạn có đóng góp cho mình làm tốt thôi. Mình phải nghĩ đến tương lai của người đó. 2 năm nữa, 5 năm nữa, họ sẽ trở thành cái gì, họ đạt được cái gì khi mà họ đi chung với mình như vậy. Cho nên nhiều khi có các bạn mà đang làm công việc rất là tốt, mà mình lấy lại các bạn giận. Các bạn nghĩ chắc thầy không tin tưởng mình nữa. Mình sao cho nên là thầy đã lấy lại. Chuyện đó rất là bình thường. Tôi đã học được cái nghệ thuật xây dựng đoàn thể Sangha Building đó ở những cái trung tâm lớn ở trên thế giới. Tôi đã được sống, đã được tiếp xúc với những bậc thầy tâm linh có đạo đức hay là có trí tuệ. Họ đã sử dụng cái phương cách đó. Và khi bạn ra cái quyết định lấy công việc lại thì bạn phải chấp nhận. Bạn phải chấp nhận cho người kia có một ít phản ứng đối với bạn, thậm chí là giận bạn hay là buồn bạn. Nhưng mà bạn biết rằng bạn phải làm như vậy. Còn nếu mà làm việc thì phải mang cái thiền tập đi theo. Trong khi làm việc phải có thảnh thơi, phải có sự tỉnh thức. Làm việc mà không có bị cuốn vào trong đó. Mình làm chủ lấy công việc, chứ không để công việc làm chủ lấy mình, thì mới cho làm. Còn nếu không là bắt ngồi không suốt, họ không nói thì cho đi về. Cho nên là các bạn đang có mặt ở đây là những bạn rất là may mắn. Là tại vì trong giai đoạn này thì số lượng các bạn tham gia chưa có nhiều, cho nên thầy còn nhiều thời gian để mà quan sát được cái phẩm chất tu tập của từng bạn, để đưa ra cái liệu thuốc, cái phương thức trị liệu nó phù hợp. Còn sau này số lượng tăng lên nhiều lần nè. Mà nếu mà thầy không kịp xây dựng cái đội ngũ của những người đi trước vững chãi và giỏi để phụ giúp thầy đó, thì coi như là quản lý không xuể, và cái chất lượng nó bắt đầu nó suy giảm. Số lượng tăng lên thì chất lượng nó sẽ đi xuống. Kể ra câu chuyện này để các bạn nhìn vào cái bối cảnh gia đình của mình, cái công ty của mình, để các bạn thấy rằng nếu mình đóng vai trò lãnh đạo, vai trò dẫn đường, là điểm tựa cho một nhóm người, thì mình phải là người rất là tỉnh táo và phải rất là bản lĩnh. Tỉnh táo để nhìn ra tình trạng, thấy có người nào bị sa đà, sai đường lạc lối, mất tông chỉ, mất định hướng không. Và bản lĩnh là dám đánh thức người đó, dám kéo người đó quay lại, dám cho người đó biết là họ đã sai. Chào mừng quý thính giả đến với kênh Hành trình sống tỉnh thức, nơi chúng ta cùng nhau chia sẻ, khám phá và tìm ra những giá trị sống sâu sắc từ triết lý Phật giáo để áp dụng vào cuộc sống hiện đại. Bạn có bao giờ đặt câu hỏi tại sao nhiều điều trong cuộc sống dường như đã được định sẵn, và làm thế nào để chúng ta có thể tỉnh thức hơn trong từng khoảnh khắc? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu vào một chủ đề rất thú vị. Mọi chuyện trên đời đều đã an bài. Một trong những chia sẻ thuyết pháp của thầy Minh Niệm, người đã giúp hàng triệu người tìm ra con đường an yên trong cuộc sống.
Với chủ đề này, chúng ta sẽ khám phá và phân tích cách mà chúng ta nhìn nhận về cuộc sống và những sự kiện xảy ra xung quanh mình. Khái niệm an bài trong triết lý Phật giáo. Theo thầy Minh Niệm, an bài không có nghĩa là một sức mạnh bên ngoài sắp xếp mọi thứ, mà chính là sự hiểu biết sâu sắc về duyên khởi. Mọi sự việc trong cuộc sống đều có nhân duyên, và nếu chúng ta hiểu được những duyên này, ta sẽ thấy rõ mọi thứ đều có lý do. Mọi chuyện trên đời đều đã an bài là cách để ta hiểu rằng không phải tất cả mọi thứ ta gặp đều là ngẫu nhiên. Mỗi sự kiện trong cuộc sống đều có một lý do, một bài học, một mục đích nào đó mà ta chưa nhìn thấy ngay lập tức. Chúng ta thường xuyên chống đối điều này. Trong cuộc sống hàng ngày, chúng ta hay phàn nàn khi gặp phải những khó khăn, thử thách. Nhưng thực tế, chính những khó khăn này lại chính là những bước ngoặt, là bài học giúp chúng ta trưởng thành. Phần tiếp theo, mời các bạn lắng nghe minh họa qua các câu chuyện thiền định Phật giáo. Câu chuyện Quy luật tự nhiên. Chuyện kể rằng, có một cái cây cổ thụ trong rừng đứng vững qua nhiều mùa bão lớn. Trong một lần cơn bão dữ dội, cây rẽ đôi, gãy một nhánh. Nhưng một năm sau, nhánh cây gãy lại mọc lên một chồi non. Đây chính sự gãy đổ cũng là một phần của quy luật tự nhiên. Phân tích như sau. Cái cây là hình ảnh của cuộc sống. Mỗi khó khăn trong đời, dù chúng ta cảm thấy mất mát, đều là một phần trong sự phát triển của chính mình. Khi bạn chấp nhận sự thay đổi, sự an bài đó sẽ trở thành nền tảng để bạn phát triển mạnh mẽ hơn. Gợi ý thực hành. Khi gặp phải khó khăn, thay vì chống đối hay lo sợ, hãy dành thời gian để tĩnh lặng và tìm hiểu bài học mà cuộc sống muốn gửi gắm. Bạn có thể ngồi thiền để kết nối với bản thân và lắng nghe những cảm xúc của mình. Câu chuyện Con đường mòn và dòng suối. Có một người đi dọc con đường mòn vào rừng, nhưng anh ta cảm thấy mệt mỏi và muốn tìm một con đường khác. Khi anh ta đi theo dòng suối, anh phát hiện ra dòng suối này đã dẫn anh đến một cánh rừng tuyệt đẹp mà anh chưa từng thấy. Phân tích như sau. Đôi khi chúng ta nghĩ rằng mình biết rõ con đường mình phải đi, nhưng cuộc sống sẽ dẫn dắt chúng ta đến những điều bất ngờ, những điều mà chúng ta không thể đoán trước được. Những thay đổi và thử thách, dù chúng ta không muốn, cũng là những bước đệm đưa chúng ta đến những điều tốt đẹp hơn. Gợi ý thực hành. Hãy thử mở lòng và đón nhận những sự thay đổi mà cuộc sống mang lại. Hãy bước đi với tâm trí mở, không quá lo lắng về tương lai, mà tập trung vào hiện tại. Câu chuyện Con bò và người nông dân. Một người nông dân có một con bò. Một hôm, con bò bỏ chạy vào rừng. Người dân trong làng cho rằng đó là điều không may, nhưng người nông dân chỉ nói, biết đâu đó lại là một điều tốt. Một tuần sau, con bò trở về, mang theo một con bò kết từ trong rừng. Người dân lại cho rằng đó là một điều tốt. Nhưng người nông dân vẫn chỉ nói, biết đâu đó lại là một điều xấu. Phân tích như sau. Đôi khi chúng ta rất dễ đánh giá một sự kiện là xấu hay tốt ngay lập tức, nhưng trên thực tế, mọi sự việc đều có hai mặt, và mỗi mặt đó đều có giá trị riêng. Tất cả những điều xảy ra trong cuộc sống, dù là tốt hay xấu, đều có tác động đến sự phát triển của chúng ta. Gợi ý thực hành. Thay vì phán xét sự việc, hãy thử sống trong lòng không phán xét, nhìn nhận mọi thứ theo một góc độ rộng mở hơn và học cách an trú trong từng khoảnh khắc. Câu chuyện Bước đi trên cát. Một người thiền sinh đi bộ trên bãi biển vào lúc hoàng hôn. Mỗi bước đi của anh in dấu trên cát. Anh nhận ra rằng cuộc sống cũng giống như dấu chân trên cát, dù có thể bị xóa đi theo sóng biển, nhưng trong khoảnh khắc này, đó là dấu vết duy nhất của hành trình. Phân tích như sau. Mỗi bước đi trong cuộc sống của chúng ta là một phần của hành trình. Dù tương lai có thể thay đổi, quá khứ có thể phai nhòa, nhưng những dấu vết trong hiện tại chính là những gì chúng ta có thể kiểm soát. Gợi ý thực hành. Hãy tận hưởng từng bước đi trong hành trình của mình.
dành thời gian để thưởng thức và sống trọn vẹn trong mỗi khoảnh khắc, không lo nghĩ về quá khứ hay tương lai. Câu chuyện Con mèo và khúc gỗ trên sông. Một con mèo nhảy lên khúc gỗ trôi trên sông. Con mèo không sợ hãi hay lo lắng về khúc gỗ sẽ trôi đi đâu, mà chỉ tận hưởng cảm giác khi nhảy lên đó. Khi khúc gỗ trôi đi, con mèo lại tìm một khúc gỗ khác. Phân tích như sau: cuộc sống sẽ không bao giờ hoàn hảo theo cách chúng ta muốn. Tuy nhiên, như con mèo, chúng ta có thể học cách để tận hưởng mỗi khoảnh khắc, dù cho những điều không hoàn hảo vẫn xảy ra. Gợi ý thực hành: hãy buông bỏ những kỳ vọng quá cao và sống trong thực tại. Hãy học cách để chấp nhận sự thay đổi mà không cảm thấy sợ hãi, và hiểu rằng mọi thứ đều có sự an bài riêng của nó. Kết luận: vậy là chúng ta đã cùng nhau khám phá những câu chuyện thiền định Phật giáo giúp chúng ta hiểu rõ hơn về sự an bài trong cuộc sống. Như Thầy Minh Niệm đã chia sẻ, không phải là cuộc sống đã an bài theo một cách cứng nhắc, mà là chúng ta có thể thấy rằng mọi thứ xảy ra đều có lý do của nó, và chúng ta chỉ cần tỉnh thức để nhận ra bài học đằng sau đó. Cảm ơn quý vị thính giả đã lắng nghe và đồng hành cùng chúng tôi trong hành trình này. Hãy để những câu chuyện và triết lý Phật giáo hôm nay giúp bạn sống chậm lại, nhìn nhận cuộc sống một cách tích cực và an nhiên hơn. Đừng quên nhấn chuông thông báo, nhấn yêu thích, đăng ký kênh và chia sẻ ý kiến của mình bên dưới mục comment video này để giúp chúng tôi lan tỏa thông điệp này đến nhiều người hơn. Hẹn gặp lại các bạn trong những tập tiếp theo của hành trình sống tỉnh thức.